Bạn đang mang theo một quả bom năng lượng mỗi ngày mà không hề biết thứ bạn ghét nhất trên dây sạc laptop không phải là lỗi thiết kế, nó là lá chắn cuối cùng giữa bạn và một dòng điện đủ sức phá hủy mọi thứ trong tích tắc, nhưng bên trong nó thực sự đang diễn ra điều gì? Bạn đã bao giờ cảm thấy khó chịu với cái cục gạch trên dây sạc laptop của mình chưa? Tôi thì có, rất nhiều lần. Một chiếc laptop thì ngày càng mỏng, nhẹ, tinh tế, gần như hoàn hảo, nhưng chỉ cần nhìn xuống sợi dây nguồn, mọi thứ bị phá hỏng bởi một khối nhựa nặng nề, nóng lên sau vài phút sử dụng và luôn nằm đúng chỗ khiến bạn vấp phải. Tôi từng nghĩ, tại sao năm 2026 rồi mà chúng ta vẫn phải mang theo thứ này, tại sao nó không thể đơn giản như dây của một chiếc đèn. DECODE 360 Lab, mến chào quý vị và các bạn, và rồi một suy nghĩ khiến tôi dừng lại, nếu thứ này thực sự vô dụng, tại sao tất cả laptop trên thế giới đều cần nó? Tôi bắt đầu tìm hiểu, ban đầu, tôi cứ ngỡ nó chỉ là một cục biến áp cũ kỹ, bám đầy bụi, nhưng khi bắt đầu mổ xẻ các lớp mạch bên trong, tôi nhận ra mình đã sai, một sai lầm cực kỳ nghiêm trọng. Sự thật là, dòng điện 220V từ ổ cắm nhà bạn không hề hiền, nó là một con mãnh thú xoay chiều, liên tục đảo dòng 50 lần mỗi giây, theo giáo trình điện tử công suất của Mohan Power Electronics. Đây là thứ năng lượng thô bạo nhất, nó đủ sức thiêu rụi mọi vi mạch tinh vi chỉ trong một nhịp thở, nếu không có thiết bị này trấn giữ. Và chính cục gạch mà bạn ghét lại là thứ đang đứng giữa bạn và sự hỗn loạn đó. Tôi bắt đầu nhìn nó giống như một hệ thống đang âm thầm xử lý một vấn đề cực kỳ nguy hiểm mà chúng ta chưa bao giờ thực sự hiểu. Nếu bạn muốn cùng tôi mở lớp vỏ của thứ tưởng chừng vô nghĩa này để xem bên trong nó đang làm gì mỗi giây, để bảo vệ thiết bị của bạn, hãy nhấn đăng ký kênh, vì những gì bạn sắp nghe có thể sẽ khiến bạn không bao giờ nhìn những vật quen thuộc theo cách cũ nữa. Nhưng nếu cục gạch đó biến mất, chuyện gì sẽ xảy ra ngay lập tức? Tôi từng nghĩ điện chỉ đơn giản là điện, cắm vào là chạy. Nhưng khi bắt đầu tìm hiểu nghiêm túc, tôi nhận ra mình đã hiểu sai từ gốc. Dòng điện trong nhà bạn không phải là một dòng chảy êm đềm như nước trong ống, nó giống như một thứ gì đó hoang dã hơn nhiều. Dòng điện từ ổ cắm là dòng điện xoay chiều AC. Ở Việt Nam, nó có điện áp khoảng 220V, và quan trọng hơn, nó không đi theo một hướng cố định, nó đảo chiều liên tục khoảng 50 lần mỗi giây, nghĩa là năng lượng không chảy thẳng mà rung lắc qua lại, giống như một lực đang bị giật qua giật lại với tốc độ cao. Khi tôi hình dung điều đó, tôi không còn thấy nó giống dòng nước nữa, nó giống như một chiếc vòi cứu hỏa bị bật hết công suất, phun ra một luồng năng lượng mạnh, không ổn định và cực kỳ khó kiểm soát. Và tôi nhìn lại chiếc laptop của mình, bên trong nó là những con chip với hàng tỷ transistor, mỗi transistor nhỏ đến mức gần như không thể nhìn thấy bằng mắt thường. Những thứ đó không được thiết kế để chịu đựng một cú đập năng lượng như vậy, chúng cần một dòng điện cực kỳ ổn định, nhẹ nhàng, đi theo một chiều duy nhất, gọi là dòng điện một chiều DC, với điện áp thấp hơn rất nhiều, thường chỉ khoảng 19V. Sự chênh lệch này không chỉ là khác nhau một chút, nó giống như việc bạn cố gắng uống nước từ một vòi chữa cháy, không phải là bạn uống không ngon, mà là bạn không thể sống sót nếu làm vậy. Và đây là khoảnh khắc khiến tôi thực sự bất ngờ, nếu bạn cắm trực tiếp laptop vào nguồn điện AC220V, chuyện xảy ra không phải là máy không chạy, nó sẽ bị phá hủy gần như ngay lập tức. Các linh kiện bên trong sẽ bị quá tải, nhiệt tăng vọt và dòng điện không kiểm soát sẽ làm hỏng bo mạch trong tích tắc. Đây không phải là giả thuyết, mà là nguyên lý cơ bản trong điện tử công suất, được trình bày rõ trong các giáo trình như Power Electronics của Mohan. Lúc đó tôi mới hiểu ra, vấn đề không phải là làm sao để cấp điện cho laptop, vấn đề thật sự là làm sao để biến một thứ nguy hiểm, hỗn loạn và mạnh mẽ thành một thứ đủ hiền để những vi mạch nhỏ bé có thể sử dụng được. Điện, hóa ra, không phải là một thứ trung tính, nó có tính cách, và nếu bạn không kiểm soát được nó sẽ phá hủy mọi thứ mà bạn cố gắng kết nối. Chính ở đây, vai trò của cục gạch bắt đầu trở nên rõ ràng hơn với tôi, nó không phải là một phụ kiện truyền điện. Nó là một hệ thống đang làm nhiệm vụ đàm phán giữa hai thế giới hoàn toàn khác nhau, một bên là năng lượng thô từ ổ cắm và một bên là những vi mạch cực kỳ mong manh. Và điều khiến tôi tò mò nhất là làm sao một khối nhựa nhỏ như vậy có thể thực hiện một quá trình phức tạp đến mức đó, hàng nghìn lần mỗi giây mà chúng ta hoàn toàn không nhận ra. Và tôi quyết định mở nó ra, không phải theo nghĩa đen, mà là bắt đầu mở từng lớp logic bên trong, và càng đi sâu, tôi càng có cảm giác mình không đang nhìn vào một thiết bị mà là một hệ thống đang vận hành như một thành phố thu nhỏ. Dòng điện bước vào cục gạch không được chào đón một cách nhẹ nhàng, nó bị chặn lại ngay lập tức bởi một thứ có tên nghe khá khô khan, bộ chỉnh lưu cầu, nhưng cách nó hoạt động thì không hề khô khan chút nào. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng ở một ngã tư hỗn loạn, nơi xe cộ lao tới từ mọi hướng, không có luật, không có trật tự, và rồi có 4 người điều phối xuất hiện, họ không ngăn xe lại, họ chỉ làm một việc, ép tất cả xe, bất kể đến từ đâu, phải đi theo cùng một hướng.
đó chính là điều bộ chỉnh lưu, làm với dòng điện xoay chiều, nó không làm điện hiền hơn, nó chỉ khiến nó nhất quán hơn, thay vì chạy qua lại, dòng điện bị lật lại để chỉ chạy theo một chiều duy nhất. Đây là nguyên lý cơ bản của mạch chỉnh lưu cầu, được trình bày trong các tài liệu như Fundamentals of Power Electronics của Ericsson và Maximovic. Nhưng khi tôi nhìn vào dạng sóng sau khi chỉnh lưu, tôi nhận ra một điều, nó vẫn rất xấu, không phải xấu theo nghĩa thẩm mỹ, mà là xấu theo nghĩa kỹ thuật. Nó nhấp nhô, gồ ghề, giống như một con đường đầy ổ gà, và nếu bạn đưa dòng điện này trực tiếp vào laptop, nó vẫn có thể gây hại, không phải ngay lập tức như AC, nhưng đủ để làm giảm tuổi thọ và gây lỗi. Và đó là lúc bể chứa xuất hiện, tụ điện. Trước đây tôi từng thấy linh kiện này rất nhiều, nhưng chưa bao giờ thực sự hiểu nó làm gì, cho đến khi tôi bắt đầu nhìn nó như một cái bể nước. Khi dòng điện tăng cao, tụ điện hứng lấy phần dư và tích trữ lại, khi dòng điện giảm xuống, nó xả phần năng lượng đã tích để bù vào, kết quả là những đỉnh cao và đáy thấp được san phẳng. Về mặt vật lý, năng lượng được lưu trữ trong tụ điện được mô tả bằng công thức E bằng 1/2 CV2, nó là xương sống trong mọi giáo trình của Ericsson hay Maximovic. Nhưng thứ giữ chân tôi lại với linh kiện này không phải là vẻ đẹp của toán học, mà là cái ý tưởng điên rồ đằng sau, làm thế nào chúng ta có thể giam giữ hàng tỷ electron vào một không gian hẹp và điều khiển chúng theo ý mình, đó mới là lúc câu chuyện thực sự bắt đầu. Chúng ta không cố gắng loại bỏ sự dao động, chúng ta chỉ làm cho nó ít quan trọng hơn. Dòng điện lúc này bắt đầu trông ổn định, nhưng chỉ là ổn định về hình dạng, vấn đề lớn nhất vẫn còn đó, điện áp, nó vẫn đang ở mức hàng trăm vôn. Trong khi laptop của bạn chỉ cần khoảng 19 vôn, và đây là lúc tôi nghĩ, chắc chỉ cần một biến áp để giảm điện áp xuống là xong. Nhưng rồi tôi nhớ ra một điều mà trước đây tôi chưa bao giờ để ý, những biến áp truyền thống cực kỳ nặng. Nếu bạn từng thấy các bộ nguồn cũ, bạn sẽ biết chúng có thể nặng vài kg, lý do không phải vì kỹ sư lười, mà vì vật lý không cho phép làm khác. Ở tần số thấp như 50 Hz, để truyền đủ năng lượng, bạn cần một lõi từ lớn, rất lớn, điều này được giải thích rõ trong các giáo trình điện tử công suất như của Mohan. Và tại đây, tôi bắt đầu cảm thấy có gì đó không khớp, nếu mọi thứ chỉ dừng ở đây thì cục gạch của bạn đáng lẽ phải nặng như một cục sắt. Nhưng nó không phải vậy, nó nhẹ hơn rất nhiều, và điều đó có nghĩa là có một thứ gì đó hoàn toàn khác đang diễn ra bên trong. Không phải chỉ là chuyển đổi điện, mà là một cách tiếp cận khác với chính các định luật vật lý. Khi tôi nhận ra điều đó, tôi không còn nhìn cục gạch như một thiết bị nữa, tôi bắt đầu nhìn nó như một hệ thống đang giải quyết một bài toán mà trước đây tôi chưa từng nghĩ tới. Làm sao để biến một dòng năng lượng hỗn loạn, điện áp cao thành một dòng năng lượng ổn định, điện áp thấp mà không cần một khối kim loại khổng lồ, và câu trả lời không nằm ở việc giảm điện mà nằm ở việc thay đổi cách chúng ta xử lý thời gian của dòng điện đó. Và chính ở đây, tôi nhận ra mình đã hiểu sai toàn bộ vấn đề. Tôi từng nghĩ muốn giảm điện áp thì cứ hạ xuống là xong, nhưng thực tế không đơn giản như vậy. Nếu bạn cố giảm trực tiếp từ 220V xuống 19V bằng cách truyền thống, bạn sẽ cần một biến áp lớn, nặng và cực kỳ cồng kềnh. Điều này không phải do kỹ thuật kém, mà do chính giới hạn của vật lý. Nhưng rồi, tôi phát hiện ra một ý tưởng khiến tôi phải dừng lại vài giây để suy nghĩ. Thay vì thay đổi điện áp ngay lập tức, họ thay đổi thời gian của dòng điện. Bên trong cục gạch có một linh kiện nhỏ đến mức bạn có thể bỏ qua nếu không để ý, transistor chuyển mạch, nhưng chính nó là trái tim của toàn bộ hệ thống. Nó không làm việc theo kiểu tuyến tính, nó không giảm dần điện, nó bật rồi tắt, không phải vài lần mỗi giây, mà là hàng chục nghìn lần mỗi giây. Theo các tài liệu kỹ thuật từ Texas Instruments và On Semiconductor về nguồn chuyển mạch SMPS, tần số này thường nằm trong khoảng từ vài chục đến hàng trăm kHz. Lúc đầu, tôi không hiểu việc này có ý nghĩa gì, tại sao phải làm phức tạp như vậy. Câu trả lời nằm ở định luật mà tôi mới vừa khám phá, kích thước biến áp tỷ lệ nghịch với tần số, hiểu nôm na là nếu bạn muốn biến áp nhỏ lại, hãy bắt nó hoạt động nhanh hơn, tần số càng cao, linh kiện càng tí hon. Đây không chỉ là lý thuyết trong cuốn sách Power Electronics của Mohan Sách, mà là một cuộc cách mạng về vật liệu và công suất mà chúng ta đang thừa hưởng hàng ngày. Và mọi thứ bắt đầu ghép lại, thay vì sử dụng dòng điện 50 Hz từ ổ cắm, họ cắt dòng điện thành những xung cực nhanh, hàng chục nghìn lần mỗi giây, khi đó, biến áp không còn cần phải lớn nữa, nó có thể nhỏ lại đáng kể mà vẫn truyền đủ năng lượng. Đây không phải là tối ưu thông thường, đây là một cách lách qua giới hạn vật lý, không phải bằng cách phá luật, mà bằng cách khai thác nó theo một cách thông minh hơn. Nếu bạn hình dung dòng điện ban đầu như một khối lớn, thô và khó kiểm soát, thì những gì SMPS làm giống như việc nghiền nó thành hàng nghìn mảnh nhỏ, dễ xử lý hơn, mỗi mảnh mang một phần năng lượng, và khi ghép lại,
chúng tạo ra một dòng điện ổn định, chính xác hơn rất nhiều. Và điều khiến tôi thực sự bất ngờ là toàn bộ quá trình này diễn ra liên tục, không ngừng nghỉ, với tốc độ mà mắt người không thể nhận ra. Mỗi giây, transistor đó đang bật tắt hàng chục nghìn lần. Mỗi giây, dòng điện đang được tái tạo lại từ đầu, không phải chỉ để cung cấp năng lượng, mà để đảm bảo năng lượng đó ở đúng dạng mà thiết bị cần. Khi hiểu đến đây, tôi bắt đầu nhìn cục gạch bằng một góc nhìn hoàn toàn khác. Nó không còn là một bộ chuyển đổi đơn giản, nó là một hệ thống đang chủ động kiểm soát năng lượng từng khoảnh khắc một. Không phải bằng cách làm chậm lại, mà bằng cách tăng tốc mọi thứ lên đến mức mà chính vật lý trở nên dễ xử lý hơn, và điều đó, với tôi, mới thực sự là phần kỳ diệu nhất. Nhưng vẫn còn một câu hỏi khiến tôi không thể yên tâm, nếu bên trong cục gạch đó vẫn tồn tại điện áp cao nguy hiểm, tại sao tôi có thể cầm dây sạc bằng tay mà không gặp vấn đề gì? Câu trả lời nằm ở một chi tiết nhỏ, gần như vô hình, nhưng lại mang tính sống còn, OPTO coupler. Khi tôi hiểu cách nó hoạt động, tôi thực sự bất ngờ, thay vì dùng dây dẫn để truyền tín hiệu giữa phần điện áp cao và phần điện áp thấp, hệ thống này dùng ánh sáng, một led nhỏ phát tín hiệu, và phía bên kia nhận tín hiệu đó bằng cảm biến quang, không có dòng điện trực tiếp nào đi qua giữa hai phần, không có cầu nối vật lý. Đây gọi là cách ly điện, galvanic isolation, một nguyên tắc an toàn quan trọng được mô tả rõ trong các tài liệu kỹ thuật của Visay và Broadcom về OPTO coupler. Điều đó có nghĩa là ngay cả khi có sự cố ở phía 220V, dòng điện nguy hiểm cũng không thể nhảy sang phía bạn đang chạm vào. Và không chỉ dừng ở đó, các bộ sạc còn phải đáp ứng tiêu chuẩn an toàn quốc tế như IEC 62368-1 với các bài kiểm tra cách điện lên đến khoảng 3000V, tức là chúng được thiết kế để chịu được những tình huống mà bạn thậm chí không bao giờ nghĩ tới. Khi hiểu đến đây, tôi nhìn lại cục gạch đó và cảm giác khó chịu ban đầu gần như biến mất, thứ từng khiến tôi bực bội, hóa ra lại là một hệ thống đang âm thầm bảo vệ tôi từng giây. Và có lẽ, điều đáng sợ không phải là cục gạch đó tồn tại, mà là nếu một ngày nào đó nó không còn ở đó nữa. Khi tôi bắt đầu từ một cảm giác khó chịu, một cục gạch vướng víu trên dây sạc, tôi không nghĩ rằng mình sẽ đi đến một kết luận lớn hơn nhiều. Nhưng càng đào sâu, tôi càng nhận ra thế giới xung quanh chúng ta không hề đơn giản như vẻ ngoài của nó. Những thứ chúng ta coi là phiền phức, lỗi thời hay không đáng chú ý, đôi khi lại là những hệ thống tinh vi đang âm thầm bảo vệ chúng ta mỗi ngày. Bộ sạc laptop không chỉ truyền điện, nó điều phối, làm mịn, tái cấu trúc và cách ly năng lượng hàng nghìn lần mỗi giây để đảm bảo bạn có thể sử dụng công nghệ một cách an toàn, và điều đáng nói là tất cả quá trình phức tạp đó diễn ra mà chúng ta không hề nhận ra. Sau tất cả, tôi nhận ra rằng đừng bao giờ đánh giá thấp những thứ quen thuộc, bởi vì chính trong những điều hiển nhiên nhất lại ẩn chứa những nguyên lý sâu sắc nhất. Nếu bạn bắt đầu đặt câu hỏi nhiều hơn, đào sâu hơn, bạn sẽ không chỉ hiểu thế giới rõ hơn mà còn trở nên sắc bén hơn trong cách suy nghĩ, ra quyết định và nhìn nhận vấn đề trong cuộc sống. Và điều này có một sự liên quan rất thực tế, ngày nay không chỉ điện năng mà cả thông tin, công nghệ, AI cũng là những dòng năng lượng mới. Nếu bạn không hiểu cách chúng hoạt động, bạn sẽ chỉ là người tiêu thụ, nhưng nếu bạn hiểu và biết cách khai thác, bạn có thể biến chúng thành công cụ, tạo ra giá trị, thậm chí là thu nhập. Đó cũng là lý do tại sao nhiều người đang bắt đầu học cách xây dựng kênh YouTube kết hợp AI và affiliate để biến kiến thức thành tài sản. Những khóa học tốt thường không chỉ dạy bạn cách làm video mà còn giúp bạn hiểu cách hệ thống vận hành, cách tối ưu nội dung, tận dụng thuật toán và tạo nguồn thu bền vững, và thường những cơ hội tốt nhất luôn đi kèm với sự giới hạn, ưu đãi có thời hạn, số lượng học viên giới hạn, và nếu bạn bỏ lỡ, bạn sẽ phải tự mò mẫm trong một hệ thống phức tạp hơn rất nhiều. Bạn có thể tham khảo khóa học YouTube Ads Affiliate mà tôi đã học tại đường link trong phần mô tả hoặc quét mã QR trên màn hình. Và tôi muốn hỏi bạn một câu rất đơn giản, bạn có từng đánh giá thấp một thứ gì đó rồi sau này mới nhận ra nó quan trọng hơn bạn nghĩ không? Hãy chia sẻ câu trả lời của bạn ở phần bình luận để mọi người cùng đọc và học hỏi lẫn nhau. Và nếu bạn thấy những góc nhìn như thế này giúp bạn hiểu thế giới rõ hơn, đừng quên xem thêm các video khác trên kênh và nhấn đăng ký để ủng hộ. Điều đó thực sự giúp kênh có thêm động lực để tiếp tục tạo ra những nội dung sâu sắc và hữu ích hơn nữa. Cảm ơn bạn đã nghe.